cái chờ có hồi nào. Và năm nay bao nhiêu tuổi mà ai cũng bảo rằng đã một người cứ chiều chiều nàng ra bờ sông ngồi giặt ra quay đầu tiếng hẹn lứa đôi em mau phơi cho anh lòng em mong người ơi con nước trôi trên dòng bóng nhờ người xanh tình ta em chớ nên lo buồn mình sẽ được cùng mẹ cha nhìn nhớ nếu trời xuôi dòng đã chúng tôi đã yêu nhau 6 năm rồi mà chưa thành chồng thành vợ. Cha thì gật đầu, mẹ thì quay ngang rồi bảo: Mẹ bảo sao vậy anh? Mẹ bảo cái thằng Tâm cái tính cách công cành, sợ sau này có hồng bị nắng nên bà cứ dùng dằn chưa chịu cho hai đứa cùng nhau kết nghĩa cháu. Bạn sớm bạn tới bạn lui anh buồn thì cũng là buồn. Từ cái bữa ở trên cầu cao dặn hồi thấy mẹ lắc đầu em cũng thôi giặt áo ở bờ sông. Hôm có lệnh hành quân ta nói cho em biết ai sợ cái lắc đầu và một tiếng rồi cứ thở mong nói chuyện lòng vòng chỉ gợi buồn cho người đi kẻ vội đội em chạy xuống Long Xuyên hết rồi thời trời lớn châu rắn biết vậy hả em nhanh cho tôi quên sáng nắng còn đời lại ra mà bao người thương chẳng biết đâu những bữa nhớ anh quá em nhớ trò biết giờ nghe ai bắt cơ đời buồn bác nói thế nào anh cũng hỏi thăm vậy chứ có hồng á nó có chồng ở đâu chứ ông tới anh em mừng muôn đâu vì không biết chừng nào anh mới ghé về mặt trong là không anh nè anh vẫn với em tụi mình không hẹn anh sửa cái tấm cọc cần để mẹ quý em yêu đêm qua phà cần thơ nhìn theo con nước lớn có dòng nước nào về chờ mới để thăm em.
ở dòng sông sao? Anh nói em bây giờ là thượng sĩ. Đúng rồi em ơi. Tâm nước thường lành nước bằng đội thương dân quy. Nơi chưa tròn câu thì chỉ phải trầu trên tay dừng lại. Nhìn vào đôi mắt em mẹ sung sướng tươi cười. Hay quá chị Tiến ơi. Đi bộ đội mà thằng ấm nay là lớn người, nếu như nó chưa có nơi nào quá nghĩa thì lần về phép này mẹ sẽ làm đám cưới trai đứa tuổi con. Em cha về ra sao ai ba em mặn nước mắt tương chờ chảy giữa lòng. Em à, cái gì đó? Tuy có buồn nhưng không dám gần, bởi cha mẹ nào vì hạnh phúc của con. Lỡ một lần sẽ đi không phải bên, là trọn đời chỉ chút khổ mà thôi. Anh chưa về, chỉ thương còn bao giờ. Chưa nhớ em nhiều, nhớ chợ mới thấy chân. Nhớ mẹ nhìn nhưng lòng chẳng thấy. Nhớ bên trong xưa em dặn ngáo ngáy chưa hè. Tết này em sẽ ra thăm hoài, mẹ đã bằng lòng em không còn xa mất anh. Hơn 50 năm chờ mình vẫn là chờ mới, chỉ có sao năm chờ có lâu lắm đâu.